Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 83, sau khi Diệp Phàm đi tới thành Triều Dương, anh ấy đã liền gây náo loạn một phen khi tẩn cho đám người Cơ Gia một trận lên bờ xuống ruộng. Tuy nhiên, sau khi lấy cánh tay của một tên tu sĩ Cơ Gia, Diệp Phàm đã gặp phải rắc rối càng ngày càng lớn khi mà lúc này đám người Cơ Gia đến đây ngày càng đông. Bọn chúng đồng thời xuất thủ đánh về phía Diệp Phàm, khiến anh ấy phải bay người đi và tránh né khỏi những đòn công kích đang ập tới. Sau một hồi, giữa không trung, bàn tay một tên trẻ tuổi đột nhiên ngưng tụ lại một luồng sáng rồi hóa thành một cái trận pháp. Nhất thời, khi trận pháp vừa xuất hiện, nó liền hóa khổng lồ rồi phóng ra ánh sáng bao vây lấy Diệp Phàm ở bên trong đó. Sau đó, hư ảnh bàn tay khổng lồ từ giữa không trung cũng liền ập tới, đập mạnh vào người Diệp Phàm, tựa như vỗ một con muỗi. Trong khoảnh khắc bị đòn công kích kia đánh trúng, Diệp Phàm rất nhanh đã vận toàn lực vào lá chắn phòng ngự, bao phủ lấy cơ thể mình. Làm xong, anh ấy mới nghĩ cách phá giải nó. Còn phía xa, thấy Diệp Phàm bị đám người Cơ Gia bao vây như vậy, nó bây giờ mới động thân. Rất nhanh, chân đạp hư không, một màu xanh cũng liền tỏa sáng. Sau đó, nó liền lao tới một tên bịt mắt đang chỉ đạo tên trẻ tuổi thi triển trận pháp bắn xé. Chỉ trong nháy mắt, cái tên bịt mặt kia đã bị cái mỏ của Hắc Hoàng hất văng, những tên gào thét cũng không ngừng vang vọng. Còn Diệp Phàm, sau khi bị tên kia vây nhốt, anh ấy rất nhanh đã phá giải. Sau đó, thân hình phóng thẳng lên không trung. Từ trong tay Diệp Phàm, một luồng ánh sáng vàng cũng liền lóe lên. Đến đây, anh ấy bắt đầu kết thủ ấn, một hình chữ thập kèm theo cánh tay khổng lồ cũng liền xuất hiện giữa không trung. Gầm lên một tiếng, Diệp Phàm liền đánh ra từng đạo ánh sáng vàng phóng thẳng về phía đối thủ đang bỏ chạy ở phía trước. Thế nhưng, khi đạo ánh sáng kia phóng qua, tên kia vẫn né được. Đáng tiếc, mệnh hắn đến đây đã tàn, trong tay Diệp Phàm, tờ giấy vàng đã liền phóng ra. Nháy mắt sau, nó đã liền chấm dứt sinh mệnh của tên kia. Tuy nhiên, đồng thời vào lúc đó ở phía xa, cái đám tu sĩ đang đứng xung quanh vì phần thưởng đã liền lao về phía Diệp Phàm. Đáng tiếc, ngưng tụ lực lượng vào bàn tay, Diệp Phàm liền một quyền đập mạnh xuống mặt đất chấn bay bọn họ. Làm xong, anh ấy gầm lên, cái hỏa lò cũng liền xuất hiện rồi hóa khổng lồ. Ngay sau đó, nó liền chiếu ra một đạo ánh sáng màu vàng hút hết đám người kia vào bên trong. Khoảnh khắc ấy, những tiếng kêu gào thảm thiết vang lên. Đáng tiếc, tất cả đã quá muộn, cứ như thể nơi này bị quét sạch. Đứng trên hỏa lò khổng lồ đang đỏ rực, Diệp Phàm lạnh lùng, ánh mắt liền quét qua xung quanh một lượt. Và rốt cuộc, sau khi Diệp Phàm gây ra động tĩnh về đám người Cơ Gia, Đồ Phi cuối cùng cũng xuất hiện, rồi bắt đầu khua môi múa mép. Thế nhưng, chẳng biết múa mép kiểu gì, hắn ta cùng Hắc Hoàng lại xảy ra một trận võ mồm và bị nó cắn cho một trận. Thấy thế, Diệp Phàm định ngăn hai tên này, rồi nhờ hắn dẫn mình đi tìm động phủ của Thanh Giao Vương để nhờ chút chuyện. Nghe vậy, Đồ Phi cùng Hắc Hoàng mới thôi ẩu đả, cứ thế nhảy lên chiếc thuyền vừa lấy được của đám người Cơ Gia, cả ba liền rời đi. Không lâu sau, bóng dáng chiếc thuyền đã xuất hiện ở trên một cái mặt hồ. Sau đó theo bàn tay Đồ Phi vận chuyển, trận pháp đã liền sáng lên. Chỉ tích tắc sau, theo đạo ánh sáng phóng lên trời cao, con thuyền cũng liền biến mất. Ít lâu sau, con thuyền bây giờ mới xuất hiện trở lại. Hiện tại, bọn họ đã xuất hiện ở một tòa thành trì cực lớn. Ở giữa tòa thành có một đấu tràng cực kỳ nguy nga và tráng lệ. Nhìn nó, Diệp Phàm có cảm giác lần này đi tới đây, mọi chuyện sẽ không dễ dàng chút nào. Hít sâu một hơi, hai người lại tiếp tục tiến về phía trước. Không lâu sau, con thuyền rốt cuộc cũng dừng lại. Sau đó, một nữ nhân yêu tộc xinh đẹp cũng liền xuất hiện trước mắt hai người. Thấy cô ta, Đồ Phi liền chào hỏi, quả nhiên là hai người này đã quen biết từ trước. Thế nhưng, nhìn kẻ lạ mặt phía sau, nữ nhân tên Thanh Y kia liền hỏi Đồ Phi hắn là ai. Nghe vậy, Đồ Phi cũng liền giới thiệu Diệp Phàm với nàng. Tuy nhiên, cũng vì cái danh Diệp Phàm khiến bên ngoài náo động, chính vì thế Diệp Phàm đã bị một tên của yêu tộc khiêu chiến. Không lâu sau, Diệp Phàm và Đồ Phi đã đi tới đấu tràng rộng lớn. Khi cánh cửa mở ra, cả hai cũng liền đi vào bên trong. Chậm rãi tiến lên, trước mắt Diệp Phàm cũng nhanh chóng xuất hiện đối thủ của mình là một tên đại hán cưỡi ngựa. Ngay sau khi trận đấu bắt đầu, tên đại hán kia liền công kích về phía Diệp Phàm, từng sợi xích sắt cùng chiếc chùy khổng lồ đã ập tới. Thế vậy, Diệp Phàm cũng rất nhanh tránh né, để rồi sau đó, khi đã túm được sợi xích, Diệp Phàm liền cầm sợi xích rồi quăng tên đang ngồi trên ngựa bay lên không trung. Phía xa, chứng kiến Diệp Phàm vừa thi triển thực lực, cái tên Kim Sĩ Tiểu Bằng Vương cười nhẹ, trên người Diệp Phàm có đồ mà hắn rất thích. Và liệu rằng tiếp theo, Diệp Phàm sẽ gặp phải nguy hiểm gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Tập 84 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!